Vietnam 2016 GDP growth listed among world's best. 2016 World Economy Forecast and Impacts on Vietnam. Hello and welcome to another episode of Line brought to you by VTV International. You're with me, Linh Hương, and we'll start with several highlights in the economic scene from the past week. Vietnam is predicted to be among the 10 countries with the highest GDP growth in 2016, according to The Economist. The country's GDP is expected to increase by some 7%. With this prediction, Vietnam will rank 9th among the leading GDP growth countries, mainly thanks to a rise in individual consumption and tourism. Meanwhile, in the recently published 2016 Economic Prospects Report, the National Financial Supervisory Commission predicts that Vietnam's economy will grow by 6.7 to 6.8% this year. The State Bank of Vietnam on January 4th started listing the interbank average exchange rate between Vietnamese dong and US dollar on a daily basis instead of fixing a rate for a longer period of time as previously. The exchange rate for the first day stood at 21,896 dong a dollar, a slight increase of 6 dong compared to the old rate in the last 4 months. The rate is calculated using weighted average exchange rates on the interbank foreign exchange market and exchange rate growth of selected currencies on the international market. The plus and minus 3% trading band has been maintained. Commercial banks will decide their exchange rate within this range. Total new and additional registered capital in December 2015 reached $22.8 billion, an increase of 12.5% compared to 2014. This was according to the Department of Foreign Investment under the Ministry of Planning and Investment. Also, according to the department, investment occurred mainly in the processing, manufacturing and real estate sectors. South Korea was the top investor in Vietnam, followed by Malaysia, Japan and Taiwan, China. A recent HSBC Bank survey of expats living in Vietnam revealed that 68% of foreign workers found it easy to top up their savings while living in Vietnam. This has added to Vietnam's attraction as an expat destination. Other countries in the list include Qatar, Czech Republic and Mexico. The survey by HSBC includes 22,000 foreign workers all around the world. The recent establishment of the ASEAN Economic Community will allow the free flow of skilled workers within the bloc. Vietnam imported more than 1.25 million tons of steel in December 2015, bringing total import volume in 2015 to more than 15 million tons. Total value is estimated at $7.3 billion, according to the latest figures from the General Department of Vietnam Customs. Most of the imported steel products came from China, Japan, South Korea and Taiwan, China, with China alone accounting for over 50%. Recently, the Ministry of Industry and Trade has decided to conduct an investigation for safeguard measure against imported steel ingots and steel bars. Domestic production has increased by 5 to 10%, while imports skyrocketed by over 150% in 2015. The Philippines National Food Authority is planning to import more rice from Vietnam and Thailand in an effort to maintain sufficient supplies throughout the country this year. Despite increased rice inventories being deposited in various areas, including the Saragay region, the National Food Authority, or the NFA, made the plan to ensure enough food would be available during times when natural disasters are likely. According to the NFA Administrator Renan Dalisay, the agency will import at least 50,000 tons of rice from the two countries. The Ministry of Defense will hand over 20 more hectares of land near Tân Sơn Nhất International Airport to the Ministry of Transport to build an expansion, said Defense Minister Phùng Quang Thanh. The land will be used to improve transport infrastructure and expand Cộng Hòa Street, which links to the airport. Demand for the expansion is high as the airport is overloaded at passenger terminals, airplane parking areas, runways and roads linked to the airport. Previously, the Ministry of Defense had agreed to allocate 7.63 hectares of land to expand the airport. The figure 4 hectares have been handed over, with the rest scheduled for handover by the end of February 2016.
Those are several highlights in the economic scene for the past week. Up next, we'll talk about how the global economy will affect Vietnam's economy in 2016 in our crosstalk. 2016 marks the first year in the next economic development plan of Vietnam in the period of 2016 to 2020. With 2015 closing in, Vietnam has been able to further integrate into the global market through a number of new generation free trade agreements being signed or concluded negotiations. That said, it is essential to analyze the impacts of the world's economy on Vietnam as a rising player. Our guest today, Mr. Triển, an independent financial analyst, will help you understand more about these impacts and forecast the future of Vietnamese economy in 2016 accordingly. But before that, let's take a look at the following clip to recap the major issues in Vietnamese economy last year. Global growth in 2015 fell short of expectations, decelerating to 2.4% from 2.6% in 2014, according to the World Bank. Instability in Russia, stagnation in Europe, uncertainty in China, and a sharp drop in oil prices are some of the biggest disappointments of the world economies last year. In 2015, the U.S. Federal Reserve, or Fed, hiked interest rates by 0.25%, a historic moment after 7 years of record lows, ending an era of easy money policy. Additionally, the People's Bank of China allowed the yuan to depreciate by nearly 2% against the U.S. dollars. The sudden devaluation is the largest in 2 decades, rippling through the global markets, with Vietnam being not an exception. Amid the volatility in the world's financial markets, the State Bank of Vietnam has in 2015 depreciated the dong by 3% against the greenback. Global oil prices plunged to a 6-year low at $38 per barrel. With each $1 drop in the global oil price, the state budget revenue could be lost estimatedly at $45 to $55 million. Will the global economy recover in 2016, or is it heading for a crash? How will these scenarios affect an emerging market like Vietnam? Xin cảm ơn ông nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Trước hết, xin ông cho biết một số những đánh giá khái quát về tình hình kinh tế thế giới trong năm 2015 ạ. Việc Fed tăng lãi suất và thị trường rất phấn khởi. Nó cho thấy rằng là phép thử về các nhịp tăng lãi suất tiếp theo của Fed đã thành công, và chúng ta sẽ đón chờ trong năm 2016, thậm chí năm 2017, Fed có thể sẽ tiếp tục nâng lãi suất theo nhiều kỳ khác nhau. Ví dụ như là ước tính trong năm 2016 có thể là có 4 lần tăng lãi suất. Thị trường hàng hóa nói chung sa sút, điển hình nhất trong thị trường hàng hóa, dầu thô tiếp tục đi xuống những cái đáy sau thấp hơn đáy trước và liên tục như thế, do vấn đề dư cung, cũng là do vấn đề cạnh tranh để giữ thị phần giữa khối OPEC, Mỹ và các nước ngoài khối OPEC. Thị trường nông sản và thị trường kim loại cơ bản bao gồm cả quặng sa sút rất nhanh, bởi vì là một trong những nước sử dụng nguyên liệu thô lớn nhất là Trung Quốc đang có dấu hiệu hạ cánh cứng. Việc hạ cánh cứng của nền kinh tế Trung Quốc dẫn đến hệ lụy rằng là toàn bộ thị trường hàng hóa bị ảnh hưởng theo, do phần lớn nhu cầu về nguyên liệu thô cũng như là hàng hóa cơ bản giảm đi. Các biến động trong thị trường tài chính kinh tế thì sẽ có ảnh hưởng tác động ra sao đối với nền kinh tế Việt Nam trong năm 2016 thưa ông? Chu kỳ tăng lãi suất của Fed đã bắt đầu, đồng đô la Mỹ sẽ vẫn tiếp tục mạnh lên. Nếu chúng ta mua bán, kinh doanh quốc tế, xuất nhập khẩu cũng như là vay mượn nợ thì cũng hết sức lưu ý đến vấn đề đó. Vốn ngoại có xu hướng là sẽ rút về để đầu tư vào thị trường Mỹ, do thị trường đánh giá rằng kinh tế Mỹ đã vượt qua được khủng hoảng và bắt đầu có những mức tăng trưởng tốt. ECB kéo dài thời hạn thực hiện gói ABS, thậm chí
Tôi dự đoán rằng ngay trong các kỳ họp gần đây thôi, có thể là tháng này hoặc tháng sau, ECB sẽ buộc phải có biện pháp mở rộng gói ABS, tức là gói kích thích kinh tế của họ, để làm cho nền kinh tế toàn bộ khu vực Eurozone vững lên. Nhật Bản chúng ta cũng cần phải lưu ý, đó là BOJ, Ngân hàng Trung ương Nhật Bản, thì có thể sẽ duy trì, thậm chí là có những biện pháp mở rộng gói kích thích kinh tế gọi là QQE để duy trì được mức yếu của đồng yên so với đồng đô la Mỹ thôi, để giúp cho kinh tế Nhật phát triển. Chúng ta cũng là một trong những nước được ưu tiên về ODA của Nhật Bản. Đồng nhân dân tệ thì chúng ta biết rằng IMF đã công nhận là đủ điều kiện để được đưa vào rổ đồng tiền được có quyền rút vốn đặc biệt NDR. Tuy nhiên là thời hạn mà IMF đưa ra để được chính thức là ngày 1 tháng 10 năm 2016, và tôi ước tính rằng do tình huống nền kinh tế Trung Quốc đang có những cái không tích cực, có khả năng là PBOC sẽ tiếp tục phá giá đồng nhân dân tệ. Và ước tính đến ngày 1 tháng 10, chúng ta cứ lấy cái kỳ hạn đấy để xem xét, thì có thể tỷ giá hoán đổi trực tiếp giữa đồng nhân dân tệ và đồng đô la Mỹ sẽ vào khoảng 7, thậm chí có thể là hơn 7 nhân dân tệ đổi được 1 đô la Mỹ. Còn một đồng tiền nữa tôi cho rằng là cũng cần phải quan sát, bởi vì chúng ta cũng là khách hàng truyền thống, là đối tác thương mại truyền thống, đó là đồng rúp của Nga. Chúng ta biết rằng là đồng rúp của Nga mất giá rất nghiêm trọng trong năm vừa qua do ảnh hưởng của lệnh cấm vận Mỹ và châu Âu, có những biến động không tích cực đối với cả nền kinh tế Nga. Nhưng với chúng ta thì chưa chắc đã là không tích cực, vì nước Nga chúng ta thì không cấm vận, cho nên là chúng ta cũng có thể tận dụng được cơ hội mở rộng giao thương với nước Nga. Có ý kiến cho rằng là môi trường kinh tế thế giới sẽ gây ra áp lực tiêu cực đối với lãi suất cũng như là tỷ giá tại Việt Nam, thì nhận định của ông như thế nào về ý kiến trên ạ? Tôi cho rằng là nhận định đó không phải là không có lý, nhưng chúng ta cần nhận diện rõ. Đó là như thế này. Thứ nhất, đồng đô la Mỹ tăng giá liên tục trong 4 năm vừa rồi, nhưng ngược lại đồng nhân dân tệ thì lại bắt đầu có những động thái phá giá liên tục. Cái áp lực lên tỷ giá của chúng ta là cao chứ không thấp. Và nếu như ước tính đồng Việt Nam đồng so với đồng đô la Mỹ vào cuối năm nay có thể vượt qua 23.000 đồng đổi được 1 đô la Mỹ. Và tương tự như thế, chúng ta cũng bị áp lực điều chỉnh tỷ giá do đồng nhân dân tệ. Vì sao thế? Vì một tỷ trọng rất là lớn hàng xuất nhập khẩu của chúng ta là xuất nhập khẩu với Trung Quốc, và cái áp lực đấy là rất cao. Nếu như tỷ giá điều chỉnh thì tôi cho rằng chính sách lãi suất cũng cần phải thận trọng. Với mức độ tăng tỷ giá thì gần như không thể giảm lãi suất được. Giá dầu xuống thấp kỷ lục trong 6 năm vừa qua và hiện tại thì đang dư cung. Vậy điều này sẽ ảnh hưởng như thế nào đối với kinh tế vĩ mô của Việt Nam và nhất là ngân sách của Việt Nam thưa ông? Tổng kim ngạch xuất khẩu của chúng ta thì cái phần nguyên liệu thô là rất là lớn, đặc biệt là dầu thô. Khi giá dầu xuống quá sâu thì đương nhiên là ảnh hưởng đến doanh thu của tập đoàn dầu khí. Doanh thu của chúng ta bị sụt xuống có nghĩa rằng là ngân sách cũng bị thiếu hụt. Và chúng ta cũng nên chuẩn bị tinh thần sẵn sàng cho giai đoạn giá dầu duy trì ở mức thấp hơn 50 đô la Mỹ một thùng, không phải chỉ trong năm nay, có thể là năm sau. Hiện tại đã có một số những dự báo về tăng trưởng của kinh tế Việt Nam trong năm tới. Còn ông dự đoán như thế nào về tăng trưởng GDP trong năm 2016 ạ? GDP danh nghĩa tiếng Anh nó gọi là nominal GDP, thì tôi ước tính là khoảng từ 6,5 cho đến 6,7% trong năm 2016, trong điều kiện bình thường, không có gì đột biến xảy ra. Tuy nhiên,
nếu có điều chỉnh lớn về chính sách tỷ giá cũng như chính sách lãi suất thì có thể cái GDP đó cần phải tính lại. Vì sao ông lại đưa ra con số tăng trưởng từ 6,5 đến 6,7% như trên ạ? Trong năm 2015 chúng ta vừa mới có số liệu mới, số liệu gần nhất thì GDP danh nghĩa của Việt Nam là 6,68%. Duy trì được mức GDP danh nghĩa như thế cũng là một tiến bộ vượt bậc, vì chúng ta biết rằng là khó khăn của nền kinh tế Việt Nam không phải đã hết. Chúng ta vừa mới nói về giá dầu, rồi chúng ta cần phải biết rằng là trong cái cơ cấu hàng xuất nhập khẩu của chúng ta, đặc biệt là hàng xuất khẩu, thì phần lớn là hàng nguyên liệu và nông sản ấy. Trong khi thị trường hàng hóa chưa có dấu hiệu hồi phục. Vậy thì nguồn thu ở đâu? Nếu không tăng được nguồn thu một cách đột biến thì chúng ta cũng không thể thay đổi được tỷ lệ GDP. Có những người thì dự báo rằng là sẽ 7% hoặc hơn 7%, cái đó tôi nghĩ không quan trọng. Cái quan trọng là chất lượng tăng trưởng GDP chứ không phải là con số. Ông nhận xét như thế nào về các chính sách lãi suất của nước ta trong một vài năm trở lại đây, và cụ thể là lãi suất của đồng Việt Nam đồng sẽ chịu ảnh hưởng như thế nào đến sức ép của rủi ro về tỷ giá cũng như là các quyết định tăng lãi suất của Fed ạ? Mặc dù Mỹ bắt đầu tăng lãi suất nhưng các nước khác, ví dụ như Nhật, Eurozone và Trung Quốc thì thậm chí tiếp tục mở rộng, hay còn gọi tiếp tục nới lỏng tiền tệ và theo chính sách lãi suất thấp. Chính sách lãi suất của chúng ta không nên tập trung vào vấn đề giảm lãi suất nữa, nên tập trung vào vấn đề vĩ mô hơn. Đó là làm thế nào tái cơ cấu thật tốt hệ thống tài chính. The State Bank of Vietnam recently started listing the interbank average exchange rate between Vietnamese đồng and US dollar on a daily basis instead of fixing a rate for a longer period of time as previously. The new rate calculation is based on the exchange rate changes in the interbank foreign exchange market, monetary developments in international foreign currency markets, which are involved in trading, investment and financing with Vietnam. Ngân hàng nhà nước là chuyển sang cách thức điều hành tỷ giá mới này theo hướng linh hoạt hơn, phù hợp hơn với diễn biến thị trường và đảm bảo là ổn định thị trường ngoại hối, để ổn định kinh tế vĩ mô, và cái mục tiêu mà chuyển sang cách thức mới này là để ổn định. The 3% trading band has been maintained. Commercial banks decide their exchange rate within this range. The daily adjusted rate is the basis for credit organizations and branches of foreign banks, which are allowed to provide foreign currency services to decide a buying and selling rate between Vietnamese đồng and US dollars. Với cơ chế này, xác định tỷ giá trung tâm và với cái biên độ là cộng trừ 3% thì tôi tin tưởng là hoàn toàn cái tỷ giá nó phản ánh được. This new adjustment, however, will cause some problems for business community in Vietnam. The daily exchange rate between Vietnamese đồng and US dollar will mean daily fluctuations, which most Vietnamese businesses have not had to cope with previously. Việc lên một cái sản phẩm, một chương trình tour thì chúng tôi rất cần cái sự ổn định về giá để mà tạo ra cái tâm lý tốt nhất cho khách hàng. Khó khăn lớn nhất của doanh nghiệp đó là trước đây chưa quen phải tính toán. Cái bài toán tính toán cái tỷ giá hàng ngày như thế này, tính toán như thế này. Đây là một việc làm mới đối với phần lớn các doanh nghiệp. Nevertheless, according to experts, the new policy benefits businesses in many ways. Tỷ giá hối đoái sẽ liên tục biến động, nhưng mà nó sẽ biến động theo các yếu tố của thị trường và do đó thì nó sẽ sát với thực tế và nó sẽ hợp lý hơn. Và như vậy thì cái khả năng tiếp cận và cái nguồn ngoại tệ từ thị trường chính thức của các doanh nghiệp sẽ được nâng cao hơn. The new mechanism aims to elevate the value of Vietnamese đồng, stabilize a foreign exchange rate and foreign exchange market, thereby contributing to stabilizing macroeconomy, supporting production and business activities. Yet it also posed some challenges for both businesses and commercial banks. And besides the need for adjustments in the way businesses operate, commercial banks are being advised to develop derivative financial services to meet their demand. Ngân hàng nhà nước thì đã chính thức công bố một cơ chế điều hành tỷ giá mới, đó là tỷ giá trung tâm. Ông đánh giá như thế nào về cái cơ chế điều hành mới này? Và theo ông thì
cơ chế này nó sẽ tạo ra những cái thách thức như thế nào đối với doanh nghiệp ạ? Chúng ta chưa nên vội đánh giá tốt hay xấu, có hiệu quả hay không có hiệu quả, chúng ta sẽ biết sau một thời gian thực hiện. Nó có một ảnh hưởng nhìn thấy ngay đối với các doanh nghiệp. Đó là các doanh nghiệp gần như là sẽ rất khó để xác định được xu hướng tỷ giá. Đúng không ạ? Do chính sách điều hành tỷ giá là mang tính thay đổi liên tục, thậm chí hàng giờ trong ngày, đúng không? Thế thì các doanh nghiệp cần phải củng cố lại cái bộ phận mà liên quan, ví dụ như là cần phải có những người am hiểu về sử dụng các công cụ phái sinh trong tài chính. Ví dụ như là để chống thiệt hại thì người ta thường là người ta sử dụng các hợp đồng future, tức là hợp đồng tương lai, hoặc là các hợp đồng option, thậm chí là sử dụng nghiệp vụ forward để khóa tỷ giá. Nhập siêu được dự đoán là ở mức 4 tỷ đô la Mỹ trong năm nay, tức là tăng hơn so với cái con số là 3,2 tỷ đô la Mỹ trong năm 2015. Trong cái bối cảnh mà các đồng tiền chính trên thế giới đang bị mất giá so với đồng đô la Mỹ, thì điều này sẽ ảnh hưởng như thế nào đối với sự cạnh tranh về giá của các mặt hàng xuất khẩu của Việt Nam ạ? Giả định rằng đồng nhân dân tệ Trung Quốc tiếp tục phá giá, và nếu chúng ta không có những biện pháp linh hoạt để phản ứng với chính sách phá giá của đồng nhân dân tệ, chúng ta sẽ nhập siêu cao hơn nữa. Xuất khẩu năm 2015 thì ước đạt là 162,4 tỷ đô la Mỹ, tức là tăng 8,1% so với mức, đây là mức tăng thấp nhất trong nhiều năm trở lại đây. Vậy theo ông, nguyên nhân là do đâu? Và điều này nó nên được đánh giá như thế nào trong cái bối cảnh mà Việt Nam đã và đang tham gia nhiều các hiệp định thương mại tự do? Cơ cấu hàng xuất khẩu của chúng ta rất là đơn giản. Nó không đa dạng. Phần lớn là hàng nguyên liệu thô, hàng nông sản và hàng gia công. Ngành may mặc, giày da thì chủ yếu là hàng gia công cho nước ngoài. Thế thì khi mà thị trường hàng hóa quốc tế sa sút, và đặc biệt là các nền kinh tế lớn, ví dụ như là ngay cạnh chúng ta là nền kinh tế Trung Quốc sa sút, thì nhu cầu về hàng nguyên liệu thô giảm sút. Nếu chúng ta cố gắng đa dạng hóa và tận dụng các thời cơ trong các hiệp định thương mại tự do, ví dụ như TPP, ví dụ như EVFTA, hoặc là ví dụ như AEC, thì chúng ta đa dạng hóa mặt hàng xuất khẩu thì sẽ có thể tăng được tỷ lệ tăng trưởng xuất khẩu lên. As the US dollar deposit rate has been reduced to 0%, experts believe that customers may have to pay fees for US dollar deposits. These, in conjunction with incoming remittances, leads to more US dollar in the market. The question is, does this mean opportunities for the real estate sector in 2016? Người dân có thể là cảm thấy là cái đồng tiền của mình vẫn có giá trị, thì khi đó người ta sử dụng đồng tiền Việt Nam để đầu tư vào các kênh, ví dụ như kênh bất động sản, đầu tư vào đồng tiền Việt Nam thì có thể vẫn có lợi hơn. 2015 saw over 21,000 successful property transactions, and land values recover from 7 to 10%. According to experts, 2016 will see many exchange rate fluctuations. However, foreign investors are confident about real estate prospects this year. That means they see the future for VNI, so that's a positive thing. And for that, US dominant fund is perfect for them to come here to invest. If you see, Hong Kong or the US investor coming here a lot more, so I think the fundamental is different. According to CBRE, 80% of real estate capital has domestic origins. Therefore, US dollar exchange rate policies will not significantly affect the real estate market. However, this could result in many US dollar holders purchasing property as a new domain of investment. Ông dự đoán ra sao về một số những xu hướng chính trong đầu tư trong năm 2016 ạ? Đồng đô la Mỹ tiếp tục vững giá và có thể phải tăng giá trị. Và ngược lại nó thì đồng euro sẽ giảm giá. Có lúc trong năm nay
tỷ giá giữa đồng euro và đồng đô la sẽ bằng 1, thậm chí là thấp hơn 1, tức là đồng đô la Mỹ có giá trị hơn đồng euro. Đồng yên Nhật thì trong ngắn hạn có thể tăng giá, nhưng nếu BOJ can thiệp bằng cách mở rộng gói QE thì đồng yên Nhật lại yếu đi. Đồng CNY hay còn gọi là đồng nhân dân tệ, tôi thấy chiều hướng mất giá vẫn tiếp tục. Mặt hàng cơ bản mà chúng ta hay quan tâm đó là vàng, giá vàng quốc tế. Vàng đi xuống hơn 1 năm rồi đúng không? Đáy trung hạn của giá vàng quốc tế có thể xác lập quanh mức 1.000 đô la Mỹ một ounce, và sau đó vàng sẽ hồi phục trong ít nhất là 2 năm. Dầu thô hay còn gọi là crude oil, trong trường hợp bị gãy mức 32,9 đô la Mỹ một thùng thì chúng ta hãy đón chờ một kịch bản xấu hơn, đó là giá dầu thô đi xuống 30 đô, thậm chí dưới 30 đô. Sau đó dầu thô sẽ có một giai đoạn hồi phục ngắn khoảng 3 cho đến 5 tháng. Mức hồi phục có thể đạt được 48,50 đô. Nhưng hồi phục đó không phải là hồi phục thật, bởi vì tình trạng dư cung vẫn tiếp tục. Một lần nữa xin được chân thành cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình của chúng ta ngày hôm nay. In 2016, Vietnam will start to implement several international commitments bound by free trade agreements and regional institutions. This means in 2016, Vietnam's economy can be more affected by the world economic fluctuations. We hope that our talk with Mr. Triển, an independent financial analyst, has given you some ideas about the economic outlook of Vietnam in 2016. For more of our programs, please log on to vtvpol.vn or youtube.com/vtvpolgo. Thank you very much for being with us, and goodbye for now.